Thúy Kiều tìm gặp Kim Trọng, thề nguyền rồi chia ly. Nhà làng thanh vắng một mình, ngưỡng cơ hội ngộ đã dành hôm nay. Thời trần thức thức sẵn bày, gót sen thoăn thoắt dạo ngay mái tường. Cách hoa sẽ dạo tiếng vàng, dưới hoa đã thấy có chàng đứng trông. Chắc lòng hở hững với lòng, lửa hương chốc để lạnh lùng bấy lâu. Những là đắp nhớ đổi sầu, tiết sương nhuốm nửa mái đầu hoa râm. Nàng rằng gió bắt mưa cầm, đã cam tệ với tri âm bấy chày. Vắng nhà được buổi hôm nay, lấy lòng gọi chút ra đây tạ lòng. Lần theo núi dạ đi vòng, cuối tường dường có nẻo thông mới rào. Sáng tay mở khóa động đào, rẽ mây trông tỏ lối vào thiên thai. Mặt nhìn mặt càng thêm tươi, bên lời vạn phúc bên lời hàn huyên. Sánh vai về chốn thư hiên, góp lời phong nguyệt nặng nguyện non sông. Trên yên bút giá huy đồng, đạm thanh một bức tranh tùng treo trên. Phong sương được vẽ thiên nhiên, mặt khẽ nét bút càng nhìn càng tươi. Xin rằng phác họa vừa rồi, phẩm đề xin một vài lời thêm hoa. Tay tiên gió táp mưa xa, khoảng trên rừng bút thảo và bốn câu. Khen tài nhà ngọc phun châu, nàng ban ả tạ cũng đâu thế này. Kiếp tu xưa ví chưa dày, phúc nào nhắc được giá này cho ngang. Nàng rằng trộm liếc dung quang, chẳng sân bội ngọc cũng phường kim môn. Nghĩ mình phận mỏng cánh chuồn, khuôn xanh biết có vuông tròn mà hay. Nhớ từ năm hãy thơ ngây, có người tướng sĩ đoán ngay một lời. Anh hoa phát tiết ra ngoài, nghìn thu bạc mệnh một đời tài hoa. Trong người lại ngẫm đến ta, một dày một mỏng biết là có nên. Sinh rằng giải cấu lạ duyên, xưa nay nhân định thắng thiên cũng nhiều. Ví dụ giải kết đến điều, thì đem vàng đá mà liều với thân. Đủ điều trung khúc ân cần, lọng xuân phơi phới chén xuân tàng tàng. Ngày vui ngắn chẳng đầy gan, trông ra ác đã ngậm gương non đoài. Vắng nhà chẳng tiện ngồi dai, dã chàng nàng mới kiếp rời song xa. Đến nhà vừa thấy tim nhà, hai thân còn dở tiệc hoa chưa về. Cửa ngoài vội rủ rẹp the, xăm xăm băng lối vườn khuya một mình. Nhặt thưa hương giỏi đầu cành, ngọn đèn trong lọ trướng huỳnh hắt hiu. Sinh vừa tự án thiêu thiêu, dở chiều như tình, dở chiều như mê. Tiếng sen sẽ động rất hoè, bóng trăng đã xế hoa lê lại gần. Bâng khuâng đỉnh giáp non thần, còn ngờ giấc mộng đêm xuân mơ màng. Nàng rằng khoảng vắng đêm trường, vì hoa nên phải đánh đường tìm hoa. Bây giờ rõ mặt đôi ta, biết đâu rồi nữa chẳng là chiêm bao. Vội mừng làm lễ rước vào, đài sen nối sát lò đào thêm hương. Tiền thể cùng thảo một chương, tóc mây một món dao vàng chia đôi. Vầng trăng vằng vặc giữa trời, đinh ninh hai miệng một lời song song. Tóc tờ căn vặn tất lòng, trăm năm tạc một chữ đồng đến xương. Chén hà sánh giọng quỳnh tương, dài là hương lộ bình gương bóng lồng. Sinh rằng gió mát trăng trong, bấy lâu nay một chút lòng chưa cam. Chảy xương chưa nịn cầu lam, sợ lận khân quá ra giảm sỡ trăng. Nàng rằng hồng diệp xích thằng, một lời cũng đã tiếng rằng tương chi. Đừng điều nguyệt nọ hoa kia, ngoài ra ai lại tiếc gì với ai. Rằng nghe nổi tiếng cầm đài, nước non luống những lắng tai trung kỳ. Thưa rằng tiện kỹ xá chi, đã lòng dạy đến, dạy thì phải vâng. Hiên sau treo sẵn cầm trăng, vội vàng xinh đã tay nâng ngang mày. Nàng rằng nghề mọn riêng tay,
làm chi cho bận lòng này lắm thân. So dần dây vũ dây văn, bốn dây to nhỏ theo vần cung thương. Khúc đầu hán sở chiến trường, nghe ra tiếng sắt tiếng vàng chen nhau. Khúc đầu Tư Mã Phượng Cầu, nghe ra như oán như sầu phải chăng. Kê Khang nảy khúc Quảng Lăng, một rằng Lưu Thụy, hai rằng Hành Vân. Quá Quan nảy khúc Chiêu Quân, nửa phần Luyến Chúa, nửa phần Tư Gia. Trông như tiếng hạc bay qua, đục như tiếng suối mới xa nửa vời. Tiếng khoan như gió thoảng ngoài, tiếng mau sầm sập như trời đổ mưa. Ngọn đèn khi tỏ khi mờ, khiến người ngồi đó cũng ngơ ngẩn sầu. Khi tựa gối khi cúi đầu, khi vỏ chín khúc khi trâu đôi mày. Rằng hay thì thật là hay, nghe ra ngậm đắng nuốt cay thế nào. Sao chi những bậc tiêu tao, rộn lòng mình cũng nao nao lòng người. Rằng quen mất nét đi rồi, tẻ vui thôi cũng tính trời biết sao. Lời vàng vâng lĩnh ý cao, họa dần dần bớt chút nào được không. Hoa hương càng tỏ thức nồng, đầu mày cuối mắt càng nồng tấm yêu. Sóng tình dường đã siêu siêu, xem trong âu yếm có chiều lạ nơi. Thưa rằng đừng lấy lạc chơi, dễ cho thư hết một lời đã nao. Vậy chi một đóa yêu đào, vườn hồng chi dám ngăn rào chim xanh. Đã cho vào bậc bố kinh, đạo tổng phu lấy chữ trinh làm đầu. Ra tuồng trên bậc trong dâu, thì con người ấy ai cầu làm chi. Phải điều ăn sổi ở thì, ít trăm năm nỡ bỏ đi một ngày. Ngẫm duyên kỳ ngộ xưa nay, lứa đôi ai lại đẹp tày thôi chương. Mây mưa đánh đổ đá vàng, quá chiều nên đã chán trường Yến Anh. Trong khi chắp cánh miền cành, mà lòng rẻ rúng đã dành một bên. Mái tây để lạnh hương nguyền, cho duyên đầm thắm ra duyên vẽ bàng. Gieo thoi trước chẳng dữ dàng, để sau nên hẹn cùng chàng bởi ai. Vội chi liễu ép hoa nài, còn thân ắt lại đền bùi có khi. Thấy lời đoan chính dễ nghe, chàng càng thêm nể thêm vì mười phân. Bóng tàu vừa lạc vẻ ngân, tìm đầu đã thấy cửa ngăn gọi vào. Nàng thì vội trở buồn theo, sinh thì dạo gót sân đào bước ra. Cửa dài vừa ngọ then hoa, già đồng vào gửi thư nhà mới sang. Đèn tin thúc phụ từ đường, bờ vờ nữ thấn tha hương đề huề. Lưu dương cách trở Sơn Khê, xuân đường kíp gọi sinh về hộ tang. Mảng tim xiết nỗi kinh hoàng, băng mình lẻn trước đài trang tự tình. Gót đầu mọi nỗi đinh ninh, nỗi nhà tang tóc nỗi mình xa xôi. Sự đâu chưa kịp đôi hồi, duyên đâu chưa kịp một lời tra tơ. Chẳng thể còn đó trơ trơ, dám xa xôi mặt mà thưa thớt lòng. Ngoài nghìn dặm chốc ba đông, mỗi sầu khi gỡ cho xong còn chảy. Giữ vàng gìn ngọc cho hay, cho đành lòng kẻ chân mây cuối trời. Tai nghe ruột rối bời bời, ngập ngừng nàng mới dãi lời trước sau. Ông tờ ghét bỏ chi nhau, chưa vui xung họ đã sầu chia phôi. Cùng nhau chót đã nặng lời, dẫu thay mái tóc dám rời lòng tơ. Quản bao tháng đợi năm chờ, nghĩ người ăn gió nằm mưa xót thầm. Đã nguyền hai chữ đồng tâm, trăm năm thể chẳng ôm cầm thuyền ai. Còn non còn nước còn dài, còn về còn nhớ đến người hôm nay. Dùng rằng chưa nỡ rời tay, vầng đồng trông đã đứng ngay nóc nhà. Ngại ngùng một bước một xa, một lời trân trọng châu xa mấy hàng. Buộc yên quậy gánh vội vàng, mũi dầu xẻ nửa bước đường chia hai. Buồn trông phong cảnh quê người, đầu cảnh quên nhặt cuối trời nhạt thưa.
Não người rữ gió tuần mưa, một ngày nặng gánh tương tư một ngày. Nàng còn đứng tựa hiên tây, chín hồi vấn vít như vầy mối tơ. Trông chừng khói ngất song thưa, hoa trôi giạt thắm liễu sơ xác vàng.